Người ta là nông dân cắt cỏ lợn ở núi sâu, nhưng ngày đầu lên thành phố đã câu được một anh chàng. Mà anh chàng đó lại là anh Tư Minh, thủ phú nổi danh lẫy lừng. Nó đúng là hồ ly tinh. Vừa đến đã khiến cả thế giới kinh ngạc, câu dẫn đàn ông. Nó còn thù dai lắm. Chỉ vì anh lớn nhà tôi từng đánh nó một lần. Nó cố tình quyến rũ anh lớn, để anh lớn nhà tôi tuyệt tử tuyệt tôn, còn đi tù nữa. Thật sự quá xấu xa. Đây là lời Trần Quế Hoa dạy nó nói, để nhà họ Tống cảm thấy mạnh mẽ. Chuyện cưỡng bức này không phải lỗi của nhà họ Ngô, mà là vấn đề của chính Tống Nhiên, kéo ảnh hưởng đến chị Minh Châu. Đến lúc đó, con có thể khiến nhà họ Tống tìm cách cứu anh lớn ra. Nó đúng là tài thật. Vậy mà đã bắt đầu bám víu quyền quý rồi. Tôi còn nhỏ xíu, đã lẳng lơ chắc nết. Nhà họ Tống tụi tôi tuyệt đối không công nhận thân phận của nó đâu. Phu nhân, anh Tư Minh dẫn người về rồi ạ. Trần Uyển mặt mày cau có bước ra, nhưng lại ngồi phịch xuống sofa, chẳng buồn ra sân đón. Hừ, tôi đợi cả buổi chiều, trời sắp tối mịt mới chịu về. Có phải cố tình làm mẹ ruột như tôi mất mặt không hả? Tần Mụ thấy vậy, vội vàng chạy ra đón người. Tư Minh về rồi hả con? Vị này là cô Tống Nhiên đúng không? Tần Mụ cười tươi, giúp Ngô Tiểu Linh xách đồ. Ngô Tiểu Linh tưởng bà ấy là phu nhân Tống, Trần Uyển. Dì đừng khách sáo ạ. Con tự cầm được mà. Con là Ngô Tiểu Linh, là em gái ruột của chị Minh Châu. Đặc biệt đến thăm chị Minh Châu đây ạ. Dì trẻ đẹp quá, nhìn thật thân thiện luôn. Phu nhân, bao năm nay khổ cho dì quá. Tần Mụ nhìn cái răng cờ khuyết của cô ta mà ngẩn ra. Nghe xong vội xua tay. Tôi không phải phu nhân đâu. Tôi là người giúp việc nhà họ Tống. Cô cứ gọi tôi là Tần Mụ được rồi. Ngô Tiểu Linh ngượng chín mặt. Đúng lúc Trần Uyển bước ra, nhìn một cái, thấy đối phương có vài nét giống Tống Nhiên, trông rất tươm tất, nhìn trẻ hơn Tần Mụ cả mấy chục tuổi. Tư Minh, chuyện gì thế này? Con bé đó đâu rồi? Nhị thẩm, Tống Nhiên. Nó vừa đến thành phố đã câu được một ông chú giàu có. Thẩm mau bàn với nhị thúc chuyện nhận người đi ạ. Không thể để nó làm xấu mặt nhà họ Tống tụi mình được. Hừ, rốt cuộc là sao? Tống Tư Minh kể sơ qua chuyện hôm nay, chỉ nói ngắn gọn thôi. Trần Uyển nghe xong mặt mày xanh lè. Quả nhiên là đồ không biết điều, chẳng được nửa phần hiểu chuyện như Minh Châu. Không được, con gái kiểu này tuyệt đối không nhận. Tôi phải gửi nó về quê. Tuyệt quá, để Tống Nhiên về làm vợ anh lớn. Rót trà bưng nước cho anh lớn, làm trâu làm ngựa chuộc tội. Trần Uyển lúc này chẳng rảnh để ý Ngô Tiểu Linh, quay người gọi điện cho chồng, Tống Quốc Vĩ. Điện thoại chưa kịp thông, Tống Quốc Vĩ đã về tới nhà. Quốc Vĩ, anh về đúng lúc lắm. Con bé Tống Nhiên đó. Tống Nhiên làm sao? Lời còn chưa nói hết, đã thấy sau lưng chồng mình anh cả Tống Quốc Khang với gương mặt nghiêm nghị. Bố, sao bố lại đến đây? Tống Tư Minh mừng rỡ. Con tưởng bố mình đặc biệt đến đón mình về. Ai ngờ bóp một cái, anh ta bị ăn một cái tát vang trời. Tống Tư Minh hoảng hốt. Bố vô duyên vô cớ đánh con làm gì? Em họ con đâu? Tống Quốc Khang mặt lạnh như băng. Tuy nhiên chẳng cần nổi giận, con vừa về thôi. Sao biết Minh Châu ở đâu được? Bố nói là em họ ruột của con. Con bỏ nó giữa đường lớn, mặc kệ không quan tâm, là mất mặt bố thế đấy. Bố dạy con làm người kiểu vậy sao? Nó tự làm chuyện quá đáng. Con chỉ cho nó chút bài học thôi, xem có phải nó chạy đi mách bố không. Tống Tư Minh mặt đầy oán hận, nhìn ra ngoài, tưởng Tống Nhiên được ai đó đưa về, rồi tình cờ gặp bố với nhị thúc, nhưng chẳng thấy bóng dáng Tống Nhiên đâu. Kỳ lạ,
Vậy họ biết bằng cách nào rằng Tống Nhiên bị con cố ý bỏ mặc ngoài gió lạnh? Dù sao con cũng không công nhận thân phận của nó. Em gái con mãi mãi chỉ có Minh Châu thôi. Bố với nhị thúc, đến đây đúng lúc lắm. Tống Nhiên đi theo một gã trông như dân mới phất. Đến bệnh viện rồi. Gã đó ít nhất lớn hơn nó 20 tuổi. Nó mà cũng dám câu dẫn lại người này. Sau này vào đại viện thì còn ra gì nữa. Dù sao con không cần cái loại mặt dày này. Làm em họ, lại một cái tát nữa bay tới. Con im miệng cho bố. Con đang nói nhăng nói cuội gì đó. Đó là máu mủ ruột già của nhị thúc nhị thẩm con. Đến lượt con xen vào quyết định từ bao giờ hả? Anh cả, về chuyện Tống Nhiên ở quê. Trước đây Quốc Vĩ đã kể với anh rồi. Nó phẩm hạnh không tốt. Tính tình kỳ quái. Ban đầu tụi em định đón về quan sát trước đã. Chưa tính công khai quan hệ ngay. Giờ nó lại không biết tự trọng thế này. Tụi em chắc chắn không nhận nổi đâu. Lời của Tư Minh cũng là ý của em với Quốc Vĩ. Anh Hiển, Tiểu Nhiên là máu mủ ruột thịt của tụi mình. Ở ngoài chịu khổ bao nhiêu năm trời. Sao có thể nói không nhận là không nhận? Anh biết em hơi thành kiến với con bé. Nhưng Tiểu Nhiên chắc chắn là đứa trẻ ngoan. Ở chung nhiều một chút, tình cảm sẽ từ từ bồi đắp được. Trần Huyền không tin nổi tai mình. Sáng nay Tống Quốc Vĩ còn bảo em phải dạy dỗ Tống Nhiên cho tốt. Đừng để nó ra ngoài làm mất mặt. Còn nói phải xem biểu hiện của Tống Nhiên đã, rồi mới tính chuyện cho về. Sao đến tối lại thay đổi thế này? Ngày sinh con, anh tận mắt thấy. Người giúp việc lén đổi con của anh với con mình. Nhưng anh im lặng không nói. Còn mang con nhà người ta về chăm sóc kỹ lưỡng. Đến 18 năm sau, con gái già bị thương, phát hiện nhỏ máu không khớp. Anh cả nhà mình nổi giận, rồi mới đi tìm em về. Mà giờ đây, anh họ lớn còn nói dối vì con gái giả nữa. Vậy Minh Châu thì sao? Mọi người không sợ nó buồn, nó đau lòng sao? Tư Minh, nhà họ Tống tụi mình có bao giờ bạc đãi Minh Châu đâu chứ. Chỉ là nuôi thêm một đứa con gái. Vẫn nuôi nổi mà. Con đừng có chia rẽ nữa. Thôi đủ rồi nhị đệ. Nhị đệ muội, hai người chuẩn bị phòng cho Tiểu Nhiên đi. Thứ bảy mời họ hàng bạn bè đến tụ họp một bữa. Làm lễ đón tiếp, hoành tráng chút, để Tiểu Nhiên cảm nhận được không khí gia đình. Lời này nghe như mang ý cảnh cáo. Ông nội nhà họ Tống mất sớm. Người ta bảo anh cả như cha. Tống Quốc Khang trong nhà lúc nào cũng nói một là một. Tống Quốc Khang gọi một tiếng. Tống Tư Minh đành đi theo ông. Trần Huyền cũng chẳng để ý. Trong nhà có thêm người ngoài như Ngô Tiểu Linh. Vội kéo Tống Quốc Vĩ vào phòng. Tống Quốc Vĩ, rốt cuộc anh sao vậy? Em nghe Tư Minh nói, nó vừa lên thành phố đã đi câu dẫn đàn ông. Nếu để người khác biết em là Trần Uyển, lại có một đứa con gái lẳng lơ thế này, sau này trong đại viện em còn ngẩng mặt lên sao nổi. Cái gì mà câu dẫn đàn ông? Nói khó nghe vậy làm gì? Nó là con ruột của em đó. Với lại Tiểu Nhiên, không phải nó đi bám víu quyền quý, mà là thấy việc nghĩa dũng cảm cứu người. Công an còn gọi điện đến chỗ anh cả nữa. Dù là thấy việc nghĩa cứu người, cũng đâu cần gọi cho anh cả chứ. Nó cứu không phải người thường đâu, mà đối với công an thì rất quan trọng. Sắp sang năm mới rồi, nó đã ngăn chặn một vụ án mạng lớn xảy ra. Con bé đó giỏi vậy sao nổi. Đối với anh cả thì đây là chuyện tốt trời ban. Nhà họ Doãn ở Tương Giang, anh biết không? Anh cả vừa nhậm chức, mời chuyên gia và kỹ thuật về để kết nối với nhà họ Doãn. Nhờ cậy bao nhiêu người, vậy mà ngay cả bữa cơm cũng không mời được. Chuyện này liên quan gì đến cứu người? Chẳng lẽ nó cứu người nhà họ Doãn? Đùa gì vậy? Loại người đó ra ngoài chẳng phải mang theo mấy vệ sĩ sao? Đâu đến lượt một con bé quê mùa ra tay.
Vệ sĩ bị bọn xấu đánh thuốc mê trong nhà vệ sinh. Chuyện trùng hợp vậy đó. Chỉ có thể nói con bé này có chút may mắn. Nó cứu Doãn phu nhân đang mang thai 6 tháng. Ông Doãn trước đây có một đứa con trai duy nhất đã mất. Đứa trong bụng Doãn phu nhân là người thừa kế tiếp theo của nhà họ Doãn. Lời này vừa nói ra, Chân Uyển không nhịn được mà hít một hơi lạnh. Nhà họ Doãn, dĩ nhiên em biết, một trong 10 đại gia giàu nhất Tương Giang. Hồi xưa làm ăn bột mì, vải bông trong nước. Thời chiến tranh, nhà họ Doãn còn hỗ trợ lương thực và thuốc men. Giờ lại là người đầu tiên hưởng ứng lời kêu gọi đến nội địa khảo sát đầu tư. Vậy còn người đâu? Sao chưa thấy về? Nó bị đau bụng. Bác sĩ kiểm tra nói suy dinh dưỡng. Trên người còn có dấu vết bị ngược đãi. Doãn phu nhân giữ nó ở lại viện 2 ngày. Đến lúc đó sẽ tự mình đưa về nhà. Mất mặt quá. Con gái nhà họ Tống mà lại suy dinh dưỡng, còn bị người ta ngược đãi. Đợi nó về, anh nhớ bù đắp cho nó nhiều vào. Cầm xích nghẹn cả lên mũi rồi. Con trai, con không phải đang nghĩ đến con bé đó chứ? Hay dẫn về cho mẹ mở mang tầm mắt đi. Mẹ nói nhăng gì vậy? Con đang nghĩ đến công việc. Mẹ chẳng phải chuyện gì trong đại viện cũng biết hết sao? Vậy mẹ có biết Tống Minh Châu không phải con ruột không? Cái gì mà Tống Minh Châu không phải con ruột? Tống Sở Tiêu và Tống Minh Châu đến tận 8 giờ tối mới xách túi lớn túi nhỏ về nhà. Vừa vào cửa, đã thấy một cô gái trẻ quỳ dưới đất, hăng hái lau sàn nhà. Nhà mình từ bao giờ có người giúp việc mới vậy? Làm việc nhiệt tình lấy lòng chủ nhà ghê. Như kiểu hầu hạ chân tay ấy. Tống Sở Tiêu không che giấu mà chế giễu. Cậu tưởng người lau sàn là Tống Nhiên. Sở Tiêu, không được nói với chị con kiểu đó. Em Nhiên Nhiên, con cứ coi đây là nhà mình nhé. Mấy việc này để Tần Mụ làm là được rồi. Nói rồi anh bước tới định đỡ người dậy. Ai ngờ người dưới sàn đột nhiên nhảy lên phấn khích. Chị là chị ruột của em. Em là Tiểu Linh đây mà. Tống Minh Châu vốn định mắng, nhưng nhìn thấy gương mặt có vài phần giống mình thì mặt mày càng khó coi hơn. Giang em sao thế kia? Tại Tống Nhiên hết. Tống Nhiên đâu rồi? À đúng rồi. Sao em lại ở đây dọn dẹp? Em Nhiên Nhiên đang ngủ hả? Nó đúng là coi mình thành đại tiểu thư thật rồi. Minh Châu, Sở Tiêu, hai đứa về rồi à? Hai đứa khuyên Tiểu Lính chút đi, đừng tranh nhau lau sàn nữa. Đâu có chuyện để khách lau sàn. Chẳng phải là mẹ mất mặt sao? Con chỉ muốn giúp chút thôi. Không thể ăn không được. Với lại, con ở phòng giúp việc, chẳng phải đến làm giúp việc sao? Không sao đâu. Chị ơi, phòng giúp việc còn tốt hơn nhà con cả trăm lần ấy. Tống Minh Châu nghe lời nói rõ một thế. Mí mắt giật liên hồi. Ngốc quá thể. Chỉ thiếu nước nói thẳng là không hài lòng phòng giúp việc thôi. Chị Tiểu Linh là em ruột của chị. Hai người huyết thống thân thiết. Chị bằng để chị ấy ngủ phòng chị đi. Chị em hai người bồi đắp tình cảm cho tốt. Đừng để chị ấy ngủ phòng giúp việc nữa. Ngô Tiểu Linh đạt được mục đích. Mắt sáng rực phấn khích. Tống Minh Châu tuy ghét bỏ, nhưng cũng không tiện thể hiện ra. Em Nhiên Nhiên đã ngủ rồi à? Chị cố ý mang quà cho em ấy nữa. Mấy người không biết sao? Em ấy nhập viện rồi. Phải đến thứ 7, ngày đón tiếp mới xuất viện. Đón tiếp gì cơ? Tống Minh Châu và Tống Sở Tiêu ngẩn ra. Lúc này, Tống Quốc Vĩ và Trần Huyền bước ra gọi hai đứa lại. Khi ra ngoài lần nữa, Tống Sở Tiêu mặt đầy tức giận. Về phòng đập luôn sách vở. Con không cần cái đứa nhà quê làm chị đâu. Bạn bè cười nhạo con thì thôi. Chị mới là người chịu thiệt thật sự. Đợi chuyện này công khai ra, người ta sẽ nhìn chị thế nào? Không sao đâu Sở Tiêu.
Chị vốn dĩ đã hưởng thụ bao năm chẳng phải của mình. Thứ không thuộc về chị. Con người phải biết đủ. Dù có bảo chị về nhà đó, chị cũng cam lòng. Giờ bố chỉ bảo tụi mình nhường em Nhiên Nhiên chút. Em Nhiên Nhiên ấy mà. Không sao đâu. Chị yên tâm. Em sẽ bảo mẹ chỉ mời họ hàng bạn bè thân thiết. Không để họ nói lung tung ra ngoài. Sẽ không ai biết đâu. Ai ngờ hôm sau, cả đại viện đều biết Tống Minh Châu không phải con ruột. Qua cái loa miệng rộng giữa trưa, mọi người còn biết đứa con thật là cô bé tên Tống Nhiên. Trần Uyển bất đắc dĩ, đành ngậm ngùi nuốt cục tức, dẫn Tống Minh Châu và Tống Sở Tiêu cùng đến bệnh viện thăm Tống Nhiên.